Nếu bạn nghĩ xe tải chỉ là những chiếc hộp kim loại chạy trên đường, thì video hôm nay sẽ khiến bạn thay đổi suy nghĩ. Đây không phải là những cú drift đẹp, hay khoảnh khắc hero trong phim Hollywood. Đây là đời thật, nơi hàng trăm nghìn pounds thép, bánh xe, dây xích, trailer và một sai lầm rất nhỏ cũng đủ biến mặt đường thành chiến trường. Và hôm nay, chúng ta sẽ bước vào những khoảnh khắc mà chính tài xế cũng không biết, liệu mình có qua nổi không? Con đường trước mặt tưởng như bình thường, nhưng với tải trọng 260.000 lb đang nằm trên trailer đa trục phía sau, mỗi gờ đường nhỏ cũng biến thành một cú sốc khổng lồ. Đầu kéo siêu trường lao vào đoạn đường hơi nghiêng sang trái, và ngay lập tức, toàn bộ móc Gondolfer dài gần 30 mét bắt đầu quằn quại như một con rắn thép bị đánh thức. Bánh đầu tiên nghiến xuống, rồi bánh thứ hai, rồi cả dãy 18 bánh đồng loạt rung mạnh, khiến thân máy xúc Liber 984C ở trên đông đưa sang phải, rồi bật ngược lại. Tài xế không tăng ga, cũng không phanh, anh chỉ giữ vô lăng thật chắc, vì anh biết, một cú giật nhẹ cũng đủ để trailer lật như domino. Phía sau, một chiếc SUV thấy trailer nghiêng liền hoảng hồn phanh gấp, trượt nhẹ trên mặt đường và văng bụi trắng xóa. Ở góc quay từ xa, bóng của cái tải 130 tấn đổ dài trên mặt đường như một con tàu khổng lồ đang chao đảo giữa biển. Móc bỗng xoắn nhẹ do mặt đường gấp khúc, tạo nên tiếng ê cạch cạch nghe rõ qua lớp kim loại. Toàn bộ thân xe nảy lên rồi chìm xuống như sóng dưới nhịp thở của mặt đường. Chỉ một giây thôi, tất cả nhìn như sắp toang. Nhưng con quái vật vẫn giữ thăng bằng lần này. Đoạn cao tốc trước mặt tưởng như phẳng, nhưng chiếc cẩu 100 tấn đang lao tới không hề đơn giản. Ngay khi bánh trước chạm phải phần nhựa đường hơi lồi do nắng nóng, toàn bộ thân xe bắt đầu lắc sang trái, một góc đủ để người đi sau phải bật đèn khẩn cấp. Bung cẩu dài hơn cả xe bus uốn cong nhẹ, rồi bật ngược sang phải như dải thép đang cố thoát khỏi cái kẹp vô hình của trọng lực. Bên trong cabin, tài xế không dám đụng vào phanh. Anh biết, nếu phanh gấp, cái đầu cẩu sẽ lao về phía trước như búa tạ 100 tấn, và lúc đó, toan không còn là từ để mô tả nữa. Thay vào đó, anh chỉ giữ tay lái đúng vị trí, mắt nhìn chằm chằm vào gương chiếu hậu, nơi móc phía sau đang rung như nhịp tim người chạy marathon. Một chiếc sedan màu trắng cố vượt lên bên phải, nhưng đúng lúc trailer của cậu lắc mạnh, sedan hoảng hồn đánh lái né sang mép đường, suýt hôn vào hộ lan thép. Đám bụi bị xoáy lên thành vòng xoắn trắng xóa, che mờ cả phần đuôi móc. Cú lắc thứ ba xảy ra ngay sau đó, mạnh nhất. Bung cẩu nghiêng như muốn gãy bản lề, các bánh móc bên trái nén xuống tạo âm thanh gì gừ rắc đầy đe dọa. Người đi đường gần như nín thở. Chỉ cần nghiêng thêm một độ nữa thôi là mặt đường sẽ trở thành chiến trường thép vụn. Nhưng bằng cách nào đó, chiếc cẩu khổng lồ vẫn giữ được thăng bằng, như vừa thoát khỏi cửa tử. Đoạn cao tốc phía trước là một khúc cua dài, tưởng chừng vô hại. Nhưng với đầu kéo đang chở quá tải, đó là bài kiểm tra sinh tử. Khi tài xế đánh lái để vào cua, trailer phía sau, dài gần bằng chiều của hai chiếc xe bus ghép lại, không di chuyển theo ý muốn. Nó chậm một nhịp, rồi vụt lao sang trái như một con cá mập nổi điên, đập đuôi về phía ga rai thép. Tài xế lập tức xoay vô lăng nhẹ để giữ lại độ căng của trailer, nhưng chuyển động ấy chỉ khiến móc phía sau quét mạnh hơn, giống như chiếc roi khổng lồ đang quất vào mặt đường. Một chiếc hatchback màu bạc chạy bên trái hoảng loạn bóp phanh, bánh trước khóa cứng tạo vệt khói trắng và trượt xéo sang mép đường. Chỉ chậm vài mili giây nữa thôi, đuôi trailer đã có thể càn ngang đầu xe nhỏ. Nhưng chưa dừng lại, tải trọng dồn xuống quá mạnh khiến khớp nối giữa đầu kéo và móc giật mạnh, phát ra âm thanh nghe cạch. Cạch, nghe lạnh sống lưng. Thanh thép dưới đáy trailer chạm nhẹ xuống mặt đường, tóe ra vài tia lửa nhỏ như kim loại bị cọ mạnh. Cả thân trailer bỗng chao ngược sang phải, nghiêng gần 10 độ, làm hàng loạt xe sau phải bật đèn khẩn cấp và đánh lái tản ra hai bên. Mọi thứ chỉ diễn ra trong vài giây, nhưng cảm giác như một phút dài vô tận. Một pha lệch làng khiến cả cao tốc nín thở, và nó chỉ vừa mới bắt đầu. Chiếc pick-up cổ điển màu xanh đậm tưởng chỉ đi qua một vũng bùn nhỏ, nhưng mặt đất lại mềm như bánh kem. Bánh trước vừa chạm vào là chìm sâu gần 1.5 feet, đúng kiểu Eddie một ly, lún một dặm. Tài xế đạp ga, bánh xoay tít, bùn bắn tung lên thành những vòng cung nâu xám phủ cả hai bên hông xe. Động cơ gào lên, nhưng xe chỉ lắc, không nhúc nhích. Ở phía sau, một chiếc xe tải nhỏ chở thiết bị cứu hộ dừng lại. Người tài xế mở cửa bước xuống, nhìn tình hình một giây rồi quyết định không nói lời nào, chỉ lôi ra một sợi dây kéo cỡ lớn. Anh móc đầu dây vào móc sau của pick-up, rồi quay lại cabin xe tải. Động cơ diesel rung mạnh, bánh sau của xe cứu hộ nén xuống mặt đất tạo vệt rãnh sâu.
Nhưng ngay khi lực kéo bắt đầu, chiếc Pickup không chịu di chuyển. Ngược lại, nó rung mạnh, rồi lún sâu thêm vài cm nữa. Sợi dây kéo căng đến mức phát ra tiếng ê pin như dây đàn sắp đứt. Bùn dưới gầm Pickup trào lên, chảy thành dòng như đầm lầy đang nuốt dần chiếc xe. Xe tải cứu hộ phải đổi chiến thuật, lùi lại vài mét, tăng đà, rồi giật mạnh. Lần này, Pickup bật lên một chút, như được kéo khỏi miệng một con quái vật bùn. Nhưng ngay khi tưởng đã xong, bánh sau lại trượt ngang, khiến cả đuôi xe xoay 30 độ và đập nước bùn văng trắng trời. Cả cảnh trở thành một cuộc chiến giữa thép, bùn và sự cố chấp của tài xế. Một chiếc bulldozer D1 đang đẩy một khối vật liệu khổng lồ, gần bằng cả một chiếc Pickup full size, trên lối đi công trường. Khối vật khô, cứng, bề mặt lởm chởm như đá tảng, trượt trên nền đất tạo ra âm thanh nghiến gịt ru gru. Nhưng ngay phía sau nó là một chiếc xe tải chở vật liệu đang tiến đến, tài xế không ngờ rằng mình sắp bị cuốn vào một trận hỗn loạn kiểu dây trốn không kịp. Khi bulldozer tăng lực đẩy, khối vật liệu đột ngột bật lệch sang phải, xoay ngang 30 độ như hòn đá bị đá trúng trong trò bao linh. Cú xoay làm bụi đất vỡ tung lên, tạo thành một đám mù dày đến mức kính lái xe tải phía sau chỉ còn thấy màu nâu cam đặc quán. Tài xế Trúc lập tức đạp phanh, nhưng bánh trước trượt trên lớp đất vụn, khiến cả đầu xe rít nhẹ sang trái, suýt áp sát vào mép móng công trình. Khối vật sau đó tiếp tục trượt dài thêm vài mét, rồi đập vào một mô đất nhỏ, văng bụi lên cao gần nửa thân xe tải. Từng mảng đất lớn đập vào thùng xe nghe bình. Bình. Như ai đó đang ném cả bao xi măng vào. Bulldozer phải nhanh chóng điều chỉnh góc lưỡi ủi để giữ lại khối vật trước khi nó trượt thẳng xuống đoạn dốc bên phải. Chiếc xe tải phía sau cố lùi lại, bánh sau cày hai rãnh sâu trên nền đất mềm. Cả công trường chỉ nghe tiếng động cơ gào lên và bụi đất cuộn xoáy như một trận cát bay mini. Một hỗn cảnh đúng nghĩa, mà chỉ cần sai vài nhịp xe tải đã nằm dưới đống đất khổng lồ ấy rồi. Đoạn dốc trước mặt cao gần 50 feet, độ nghiêng gần 30 độ. Đối với chiếc trúc độ gầm đang lao vào thử thách này, đó không chỉ là một con dốc, mà là một bức tường đất đứng thẳng. Tài xế vào ga, bánh sau xoay mạnh, cày đất tung lên như pháo hoa đất đỏ. Mỗi mét xe tiến lên, thân xe lại lắc nhẹ, rồi nảy lên do đá sỏi dưới bánh. Nửa chừng, bánh sau bên phải bất ngờ trượt vào một hốc đất mềm, khiến phần đuôi xe tụt xuống 15-20 cm. Toàn bộ thân xe nghiêng mạnh sang phải, gần như nằm ở góc mà chỉ cần thêm vài độ nữa thôi, xe sẽ lật ngửa ra sau như một con thú bị quật ngược. Thùng hàng đập vào khung gầm phát ra tiếng ghi cột, vang xa, khiến người quay phim phía dưới hét lên theo phản xạ. Tài xế cảm nhận được sự nguy hiểm, lập tức giảm ga, giữ đều vô lăng để xe không bị xoay ngang. Nhưng chính khoảnh khắc giảm lực đó khiến xe mất đà, bánh trước chỉ còn xoay lấy bụi mà không bám được vào mặt đất. Xe trượt lùi lại vài cm, tạo ra cảm giác như trọng lực đang cố kéo nó xuống vực. Rồi bất ngờ, bánh trái sau bám được một tảng đá cứng. Chiếc trúc bật lên như được kéo bằng dây vô hình, lấy lại thế cân bằng và trườn tiếp lên đỉnh dốc. Gần như cùng lúc, một tảng đất lớn từ vách dốc rơi xuống ngay phía sau đuôi xe, trễ chỉ 1-2 giây thôi là đã đập thẳng vào đầu móc. Một pha leo dốc mà từng giây đều như đánh cược với số phận. Sau 10 cảnh nghẹt thở ấy, có lẽ bạn đã hiểu rằng thế giới của xe tải không chỉ là chuyện ga, phanh, vô lăng. Đó là từng giây đấu trí với mặt đường, với trọng lực, với thời tiết và cả những quyết định nhỏ bé có thể đổi lấy sinh mạng con người. Những pha suýt lật, những cú trượt sát mép vực, những lần vượt đường ray chỉ cách thảm họa đúng một giây, tất cả đều có thật, đều được ghi lại từ chính những người đang mưu sinh sau tay lái thép. Nếu video này khiến tim bạn đập nhanh hơn một nhịp, hãy để lại một like, nhấn đăng ký và bật chuông để không bỏ lỡ những hành trình kịch tính tiếp theo. Vì trong thế giới xe tải, mỗi ngày là một thử thách mới, và mỗi khoảnh khắc đều đáng để kể lại. Hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo.